Tôi đến chùa xin xăm, đại sư nói duyên phận đời tôi sẽ đến sau 2 ngày. Đại sư, ông không tính sai phải không? 2 ngày nữa là ngày thanh minh. Nếu không, ông tính lại đi. Trước câu hỏi của tôi, sư phụ chỉ cười mà không nói. Ngày thanh minh thì tôi đang quét mộ. Sư phụ tặng tôi một sợi dây đỏ đeo trên cổ tay. Tôi cảm thấy nóng một cách khó hiểu. Khi tôi quay lại, suýt nữa thì va phải một người đàn ông lạ. Người đàn ông trước mặt có mái tóc dài đến thắt lưng, mặc áo choàng đỏ. Tôi quan sát xung quanh. Tôi giơ ngón tay cái lên, khen ngợi anh ta. Dám Casibole ở đây, ngầu. Không hổ là người đàn ông Trung Quốc đam mê điện ảnh. Ý tưởng của anh thật là độc đáo, phải không? Lời nói của tôi khiến anh ta có chút bối rối. Chỉ là đôi mắt ấy cứ nhìn chằm chằm vào tôi không rời, thậm chí còn có một số ngón tay. Tôi nhìn anh ấy vài lần, nghĩ thầm, anh vẫn đang ở trong nghĩa địa. Anh vừa quét mộ xong đã đi thẳng đến Camic đến con à? Thật kỳ lạ. Sao lại có triển lãm truyện tranh tổ chức vào ngày thanh minh? Trước câu hỏi của tôi, người đàn ông lắc đầu. Tôi không biết bạn đang nói về truyện tranh gì. Anh đã nhập vai từ bây giờ rồi phải không? Nói chuyện đều rất văn vẻ. Cũng không biết mình đang Casibole ai. Đúng rồi, vậy anh định đi đâu? Tôi không làm phiền anh nữa. Tôi nghiêng người chuẩn bị rời đi, nhưng vừa đi được vài bước, tôi nghe thấy tiếng bước chân theo sau. Tôi quay đầu lại thì thấy người đàn ông bí ẩn đó luôn theo tôi, luôn giữ một khoảng cách nhất định. Gã này đi theo tôi. Tôi không thể đi một mình. Tôi đang suy nghĩ một mình, bỗng nhiên trời đổ mưa phùn. Thời tiết này có phải là đặc trưng của ngày thanh minh không? Từ khi tôi có thể nhớ, không có một năm thanh minh mà không có mưa. Cũng chính vì thời tiết thường xuyên như vậy vào mỗi dịp thanh minh mà tôi đã hình thành thói quen mang ông khi đi viếng mộ. Tôi cầm ông lên, quay đầu nhìn. Người đàn ông vẫn đứng yên tại chỗ, cho dù bên cạnh có cây để trú mưa, hắn vẫn không đi tránh mưa. Anh chàng này đẹp trai thật. Nhưng sao tôi cảm thấy có điều gì đó không ổn. Sau khi suy nghĩ, tôi cầm ông đi đến chỗ anh ta. Bên cạnh anh chàng trông có vẻ không thông minh lắm. Giơ ông lên đỉnh đầu anh ta. Tôi chỉ thấy anh đáng thương thôi. Trời mưa mà không có ông. Bộ trang phục này của anh cũng không rẻ. Thôi thì tôi làm việc tốt vậy. Con đường mòn xuống núi tuy không rộng nhưng cũng không hẹp, vừa đủ cho hai người chúng tôi đi song song. Tôi cẩn thận bước đi trên con đường. Bộ quần áo anh ta mặc trông rất đắt tiền. Nếu tôi vô tình dẫm phải, anh ta sẽ bắt tôi đền tiền. Có lẽ tôi nên cẩn thận hơn. Tôi sẽ dùng tiền tiết kiệm để trả cho anh ta. Trong lòng tôi nghĩ lung tung. Trong lúc vô tình, tôi nhìn thấy trên cổ tay anh ta hình như cũng có một sợi dây đỏ tương tự như trên tay tôi. Anh cũng đã đến chùa Bạch Vân à? Dây đỏ trên cổ tay anh cũng giống của tôi. Tôi phấn khích giơ tay kia lên để đảm bảo anh ta có thể nhìn thấy. Tôi còn lắc lư cổ tay trước mặt anh ta. Anh không biết đâu, vị đại sư đó nói rằng hôm nay tôi sẽ gặp được tình yêu đích thực, còn tặng sợi dây này. Chỉ là tôi cảm thấy những gì ông ta nói không đáng tin lắm. Ai mà lại có duyên phận vào ngày thanh minh chứ? Nhưng mẫu dây này rất đẹp. Tôi đã đeo nó từ đó đến giờ. Còn anh thì sao? Anh cũng bị ông ấy lừa à? Sau khi nghe tôi nói, anh ta cứ nhìn chằm chằm vào cổ tay tôi. Không biết đã bao lâu, có thể là 1 hoặc 2 giây, hoặc là rất lâu. Hắn khẽ cười một chút. Khuôn mặt vốn đã đẹp trai nay càng thêm quyến rũ với nụ cười đó, khiến tôi như bị mê hoặc. Trời ơi, anh chàng này đẹp trai quá, đẹp trai hơn tôi. Anh ta cất giọng trầm thấp, làm trái tim tôi rung động. Đây là đồ của tôi, luôn mang theo bên mình, không phải xin ở chùa. Đó là sự trùng hợp. Đừng quan tâm. Nhà anh ở đâu? Cũng không biết có thuận đường không. Nếu thuận đường, tôi đưa anh đến ga tàu điện ngầm. Khi tôi đặt câu hỏi đó, đôi mắt anh ta lộ rõ vẻ cô đơn, và điều tôi lo lắng đã được xác nhận qua lời nói của anh ta. Tôi không có nhà. Vâng, hóa ra là như vậy. Anh chàng này có vẻ giàu có. Bộ tóc giả này chắc chắn là loại tốt nhất. Lại còn là tóc dài đến thắt lưng, chắc là hàng thủ công cao cấp nên có giá trị. Thêm vào đó là áo choàng thêu vàng, chất lượng cao, dù đã quét mộ nhưng không hề có một nếp nhăn. Chắc là hàng cao cấp, ít nhất cũng phải 10.000 tệ. Anh ta chắc là vì Casibole mà đầu tư rất nhiều, đã tiêu quá nhiều tiền, vì vậy mà bị gia đình đuổi ra khỏi nhà. Thật đáng thương. Tôi lo lắng nhìn vào mái tóc của anh ta. Trong lòng tôi có chút xót xa. Anh ở khách sạn à? Hay là đến nhà một người bạn? Người đàn ông liên tục lắc đầu. Trong lòng tôi cũng đã chắc chắn một điều, hắn không có nơi nào để đi. Tôi định nói gì đó. Người đàn ông nhìn tôi, và trái tim tôi như bị đâm thủng. Có chút hụt hẫng, chỗ đó còn có chút ngứa ngáy. Anh ta đang cầu xin tôi cho anh ta ở lại. Đối diện với khuôn mặt này, đôi mắt tội nghiệp như vậy, tôi thực sự không thể nói 2 chữ từ chối. Vậy anh có muốn đến nhà tôi ở tạm một đêm không? Chờ gia đình anh hết giận rồi hãy về. Tôi mời anh về nhà tôi như vậy, có phải quá thẳng thắn không? Có thể bị người ta coi là biến thái không? Nhưng đó cũng là sự thật. Ai bảo anh ta có khuôn mặt đẹp như vậy? Dù là sự thật, nhưng tôi cũng muốn nói rằng tôi không phải là một kẻ biến thái. Nhưng Sở Cảnh không cho tôi cơ hội giải thích. Với khuôn mặt đẹp trai đó, lại nở nụ cười quyến rũ chết người. Anh ta đã đồng ý. Khi tôi còn chưa hoàn hồn, tôi đã đưa anh ta về nhà, và anh ta giới thiệu tên là Sở Cảnh. Tên này nghe như tên của nam chính trong phim. Người đẹp trai mà tên cũng hay như vậy sao? Chỉ là tôi không nhớ mình đã về nhà. Nhớ lại trải nghiệm sau khi bị hắn mê hoặc, tôi không dám thừa nhận. Đó chính là tôi. Anh ấy đồng ý về nhà với tôi. Tôi đưa anh ta vào ga tàu điện ngầm. Cùng tôi đi tàu điện ngầm tuyến số 8. 4 trạm là đến rồi. Tôi vừa nói vừa lấy điện thoại ra quét mã vào trạm. Chỉ là sau lưng đột nhiên không có tiếng bước chân. Tôi quay đầu lại, phát hiện Sở Cảnh đứng ở cổng, nhưng không lấy điện thoại ra quét mã. Trong tay cũng không có vé. Thanh sáo trốn vé này chúng tôi không ủng hộ. Nếu thật sự không có tia, anh có thể nhờ tôi giúp. Tôi sẽ giúp anh. Tôi nói với anh ta như vậy. Hắn dường như hiểu. Anh ta gật đầu, có vẻ như đồng ý. Anh ta sẽ không thay đổi ý định. Lúc này tôi mới yên tâm, nghĩ rằng như vậy đây mới là thiếu niên tốt lớn lên dưới lá cờ đỏ của chúng ta. Nhưng tâm trạng tốt của tôi tan biến sau khi quay đầu lại. Có mấy người đứng bên cạnh tôi đã tránh xa ra rồi, tạo ra một khoảng trống xung quanh tôi. Và những người khác ở nhà ga thỉnh thoảng liếc nhìn tôi. Chuyện gì vậy? Sở Cảnh, anh có ngửi thấy mùi gì từ tôi không? Không có mùi. Lạ thật. Tại sao họ lại tránh tôi xa như vậy? Có gì đó không ổn.
Thôi, không nghĩ nữa. Tôi đưa Sở Cảnh về nhà. Dẫn hắn về nhà cùng nhau. Tôi ôm quần áo đi qua phòng A. Đột nhiên tôi nhận ra điều gì đó. Tôi nín thở, căng thẳng. Tôi từ từ lùi lại trước gương. Sau khi nhìn đi nhìn lại 3 lần, tôi chắc chắn. Chân tôi mềm nhũn. Sở Cảnh này là cái gì vậy? Sao trong gương không thấy anh ta? Tôi ngã ngồi xuống sàn. Sở Cảnh nhận ra sự bất thường của tôi, quan tâm hỏi, anh có sao không? Có phải không thoải mái không? Trong không khí im lặng. Cuối cùng tôi cũng mở miệng, anh đừng đến gần. Anh có phải là người sống không? Sở Cảnh lập tức dừng lại, nhìn tôi một lúc. Trong không khí yên lặng. Cuối cùng hắn cũng động đậy. Không cần nói cũng biết. Tôi gần như ngất đi. Tôi ra ngoài và dẫn một con ma nam về nhà. Liệu tôi có trở thành người đàn ông đầu tiên trong lịch sử? Người đàn ông bị ma hút tinh khí.